Bạn có bao giờ nghĩ rằng những thứ nhỏ bé như là hạt tiêu hay là quế không chỉ làm món ăn thêm ngon mà còn gây ra những tội ác kinh hoàng và mở ra kỷ nguyên thuộc địa? Đúng vậy, gia vị, thứ mà bạn thấy trong căn bếp của mình mỗi ngày, từng là nguyên nhân của chiến tranh, thảm sát và của cả chế độ nô lệ. Chúng không chỉ là gia vị mà là vàng đen khiến các đế quốc châu Âu lao vào cuộc đua giành quyền lực đẫm máu. Vì sao gia vị là máu, nô lệ và chiến tranh? Hãy cùng xem. Ở châu Âu thời Trung Cổ, hạt tiêu được dùng như tiền để trả thuế hoặc của hồi môn. Columbus ban đầu đi tìm Ấn Độ để lấy gia vị, nhưng ông lại đi lạc sang châu Mỹ. Ở Mỹ, ngành gia vị và thảo mộc có giá trị đến hơn 20 tỷ đô. Người Mexico và người Ấn Độ đứng đầu thế giới về ăn cay. Ở Mexico, 90% món ăn có ớt. Trước khi có tủ lạnh, người châu Âu nghiện gia vị như là tiêu, quế, đinh hương vì nó giúp che mùi thịt ôi thiêu. Đó là những sự thật về gia vị. Tại sao gia vị lại quý đến như vậy? Hãy tưởng tượng bạn đang ở châu Âu thời Trung Cổ, khoảng thế kỷ 14 hay thế kỷ 15. Cuộc sống lúc đó không dễ dàng gì. Thức ăn thì nhạt nhẽo, mùa đông lạnh buốt và chẳng có tủ lạnh để bảo quản thịt. Đột nhiên, gia vị xuất hiện như một phép màu. Tiêu đen, quế, đinh hương, nhung đậu khấu. Những thứ này không chỉ làm món ăn thơm ngon mà còn được xem như thần dược. Chúng giúp bảo quản thực phẩm, chữa bệnh và quan trọng hơn là biểu tượng của sự giàu có. Theo các sử gia, giá tiêu đen ở Venice vào năm 1400 cao gấp 60.000% so với giá gốc ở Malabar, Ấn Độ. Tại sao gia vị đắt đỏ như vậy? Đơn giản thôi, vì chúng không mọc ở châu Âu. Tiêu đến từ bờ biển Ấn Độ, quế từ Sri Lanka, đinh hương và nhục đậu khấu từ quần đảo Moluccas ở Indonesia. Muốn có chúng, bạn phải vượt qua hàng ngàn dặm trường, qua biển cả, qua sa mạc, đối mặt với cướp biển và thời tiết khắc nghiệt. Những thương nhân Ả Rập, Ba Tư và sau này là người Venice đã kiểm soát con đường tơ lụa và con đường gia vị, đội giá lên hàng chục lần. Nhưng gia vị không chỉ để nấu ăn. Người ta tin rằng tiêu kích thích tiêu hóa, quế chữa cảm lạnh, đinh hương trị đau răng và nhục đậu khấu là thuốc tăng cường sức khỏe. Hơn nữa, nếu bạn mời khách một món ăn đầy tiêu hay quế, điều đó có nghĩa là bạn đã giàu nứt đổ vách. Chính vì vậy, gia vị trở thành thứ mà vua chúa, quý tộc và cả thường dân đều khao khát. Nhưng cái giá để có chúng không chỉ là tiền, mà là máu. Châu Âu phát cuồng vì gia vị, nhưng họ chán ngấy việc mua qua trung gian với giá cắt cổ. Vậy là những nước như là Bồ Đào Nha, Tây Ban Nha, Hà Lan và Anh quyết định tự đi tìm nguồn gia vị của mình. Bồ Đào Nha là người mở đường cho cuộc săn lùng này và họ không ngại dùng vũ lực. Năm 1498, Vasco da Gama trở thành nhà thám hiểm châu Âu đầu tiên đến Ấn Độ bằng đường biển. Vòng qua mũi Hảo Vọng ở châu Phi, ông mang về tiêu đen, quế và gừng với giá rẻ hơn 80% so với việc mua qua người Venice. Thành công này biến Bồ Đào Nha trở thành ông trùm gia vị. Nhưng đừng nghĩ họ chỉ dừng ở buôn bán. Họ muốn kiểm soát toàn bộ nguồn gia vị và điều đó dẫn đến những tội ác kinh hoàng. Năm 1505, Bồ Đào Nha chiếm Goa, một cảng biển quan trọng ở Ấn Độ. Họ không chỉ muốn gia vị mà còn muốn áp đặt tôn giáo và quyền lực. Theo sử gia, trong các cuộc tấn công ở Goa, hàng nghìn người Hồi giáo và Ấn Độ đã bị tàn sát để cải đạo và đảm bảo độc quyền thương mại. Tiếp đó, họ chiếm Malacca, trung tâm giao thương gia vị lớn bậc nhất Đông Nam Á, được coi là cổ họng của thương mại châu Á. Ở đây, họ đã giết hại hàng trăm thương nhân địa phương và phá hủy các cộng đồng Hồi giáo để kiểm soát tuyến đường. Tội ác lớn hơn nữa là buôn bán nô lệ. Để vận hành các đồn điền gia vị mới ở châu Á và châu Mỹ, Bồ Đào Nha bắt đầu vận chuyển nô lệ từ châu Phi. Số liệu cho thấy, từ năm 1500 đến năm 1600, họ đưa hơn 200.000 nô lệ châu Phi sang các thổ địa. Nhiều người làm việc trong các đồn điền tiêu, gừng và đường. Đường thì cũng có một phần liên quan đến gia vị. Và hơn 30% số họ chết trên đường vì điều kiện khắc nghiệt. Chỉ vì một que quế thơm ngon, hàng triệu người đã bị hủy hoại cả cuộc đời. Nếu Bồ Đào Nha tàn bạo thì Hà Lan còn đẩy tội ác lên một tầm cao mới. Năm 1602, họ thành lập công ty Đông Ấn Hà Lan, công ty đa quốc gia đầu tiên trên thế giới với quyền tuyên chiến và ký hòa ước một quốc gia. Mục tiêu lớn nhất của họ đó là quần đảo Banda ở Indonesia, nơi duy nhất trên thế giới vào thời đó mọc cây nhục đậu khấu, thứ gia vị đắt hơn vàng gấp 60 lần. Năm 1621, Jean Peterson Jun Cohen, đô đốc của công ty Đông Ấn Hà Lan, dẫn quân tấn công Banda. Người dân đã đồng ý ký bán nhục đậu khấu cho người Anh, khiến Hà Lan tức giận. Kết quả là một trong những vụ thảm sát kinh hoàng nhất trong lịch sử, thảm sát Banda. Theo sử gia, dân số Banda lúc đó khoảng 15.000 người và sau cuộc tấn công,
chỉ còn khoảng 1.000 người sống sót. Người Hà Lan còn trưng bày thi thể của 44 thủ lĩnh địa phương để cảnh cáo. Những người sống sót bị biến thành nô lệ hoặc bị đuổi khỏi đảo. Sau thảm sát, Hà Lan nhập nô lệ từ Ấn Độ, Indonesia và châu Phi để làm việc trên các đồn điền nhục độ khấu. Số liệu cho thấy chỉ trong 20 năm, công ty Đông Ấn Hà Lan đã kiếm lợi nhuận 1.000% từ nhục độ khấu và đinh hương, tương đương hàng tỷ đô la ngày nay. Nhưng cái giá là gì? Hàng nghìn mạng người và văn hóa gần như bị xóa sổ. Một câu chuyện điên rồ hơn nữa, năm 1667, Hà Lan đã trao đổi đảo Manhattan, nơi giờ là trung tâm của New York với người Anh, để lấy đảo Run, một hòn đảo nhỏ xíu nhưng mọc đầy nhục đậu khấu. Vào thời đó, nhục đậu khấu quý hơn cả đất đai ở châu Mỹ. Điều này cho thấy gia vị có sức mạnh lớn đến mức nào trong việc định hình những quyết định lịch sử. Người Anh tham gia vào cuộc đua gia vị muộn hơn, nhưng cũng không kém phần quyết liệt. Năm 1600, họ thành lập công ty Đông Ấn Anh để cạnh tranh với Hà Lan và Bồ Đào Nha. Họ nhắm đến quần đảo Banda và Ấn Độ, nhưng thường bị Hà Lan đè bẹp. Một ví dụ là thảm sát Ambon vào năm 1623. Hà Lan bắt, tra tấn và hại hơn 10 thương nhân người Anh ở Ambon, tức Indonesia bây giờ, vì nghi ngờ họ âm mưu chiếm nguồn đinh hương. Vụ việc này châm ngòi cho các cuộc chiến Anh, Hà Lan, phần lớn vì gia vị. Không giành được nhiều ở Indonesia, Anh chuyển sang Ấn Độ. Năm 1757, họ chiếm Bengal, trung tâm sản xuất tiêu đen và quế. Nhưng tội ác của họ ở đây còn lớn hơn cả Hà Lan. Để tối ưu hóa lợi nhuận, người Anh đã ép người nông dân trồng gia vị. Kết quả là nạn đói Bengal vào năm 1770 khiến 10 triệu người chết, tức khoảng 1/3 dân số khu vực. Số liệu này cho thấy sự tàn nhẫn của cuộc đua gia vị. Vì lợi nhuận, người Anh sẵn sàng để cả một vùng đất rơi vào thảm họa. Theo ước tính, thương mại gia vị của Anh trong thế kỷ 17, 18 mang về hàng triệu bảng Anh mỗi năm, tương đương hàng tỷ đô, hàng chục tỷ đô ngày nay. Nhưng cái giá là những cuộc chiến giành thuộc địa và sự đau khổ của hàng triệu người dân bản địa. Gia vị không chỉ gây ra chiến tranh mà còn thúc đẩy một trong những tội ác lớn nhất trong lịch sử, buôn bán nô lệ. Để vận hành những đồn điền gia vị và những sản phẩm liên quan như là đường, cà phê, các đế quốc châu Âu cần lao động rẻ. Kết quả họ quay sang châu Phi. Từ năm 1500 đến năm 1800, hơn 12 triệu người châu Phi bị bắt làm nô lệ và đưa sang châu Mỹ cũng như là châu Á. Ở khu vực Caribe, người Anh và người Hà Lan lập những đồn điền mía đường, nơi 80% nô lệ chết vì làm việc. Ở Indonesia, Hà Lan đưa nô lệ từ Bengal, Java và châu Phi đến để trồng nhục đậu khấu và đinh hương. Số liệu cho thấy chỉ ở quần đảo Banda, hàng nghìn nô lệ chết vì lao động khắc nghiệt, bệnh tật và tra tấn. Điều kiện sống của nô lệ khủng khiếp đến mức nào? Họ bị xiềng xích, làm việc 16 tiếng mỗi ngày, ăn uống thiếu thốn, thường bị đánh đập đến chết. Theo ghi chép, tỷ lệ tử vong của nô lệ ở đồn điền Caribe lên đến 50% trong 5 năm đầu. Tất cả chỉ để đảm bảo nguồn cung gia vị cho châu Âu với lợi nhuận cao gấp hàng nghìn lần. Cuộc đua gia vị không chỉ dừng lại ở thế kỷ 17, 18, nó đặt nền móng cho chủ nghĩa thực dân hiện đại. Ấn Độ, Indonesia, Sri Lanka và nhiều khu vực khác trở thành thuộc địa của Anh, Hà Lan, Bồ Đào Nha cho đến tận thế kỷ 20. Văn hóa bản địa bị phá hủy, tài nguyên bị bóc lột và hàng triệu người bị áp bức. Ví dụ, ở Ấn Độ, người Anh kiểm soát sản xuất tiêu cho đến năm 1947, để lại một đất nước kiệt quệ. Từ thế kỷ 18, gia vị giảm khi chúng được trồng ở nhiều nơi. Nhưng di sản của cuộc đua gia vị vẫn còn, đó là bất bình đẳng kinh tế, xung đột sắc tộc, những vết thương lịch sử chưa lành. Ngày nay, ngành công nghiệp gia vị toàn cầu đã chiếm con số hàng chục tỷ đô mỗi năm, với Việt Nam là nước xuất khẩu tiêu lớn nhất, chiếm 40% thị trường toàn cầu. Nhưng ít ai nhớ rằng đằng sau mỗi hạt tiêu là một lịch sử đầy máu và nước mắt. Gia vị dù nhỏ bé đã khiến các đế quốc lao vào chiến tranh, thảm sát người dân bản địa, buôn bán hàng triệu nô lệ. Chúng không chỉ là tài nguyên, không chỉ là nguyên liệu ở trong bếp, mà còn là chất xúc tác cho chủ nghĩa thuộc địa, định hình thế giới hiện đại với cả những điều tốt đẹp và những tội ác kinh hoàng. Lần tới khi bạn rắc tiêu hay lên món ăn hay thưởng thức một ly trà quế thơm lừng, hãy dừng lại một giây và nghĩ, hạt tiêu này, que quế này đã từng khiến cả thế giới phải rung chuyển. Chúng là minh chứng rằng đôi khi những thứ nhỏ bé nhất lại có sức mạnh lớn nhất, cả tốt lẫn xấu. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.